Cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Phạm Thành Luân. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng với nhau tập luyện các khúc dĩ vãng nhạt nhòa. Đối với giọng nam thì chúng ta sẽ tập ở gam pha thứ. Còn đối với các bạn nữ thì các bạn có thể tập ở gam đô thăng thứ các bạn nhé. Ở bài này thì nó không có những nốt quá cao, tuy nhiên nó có nhiều nốt luyến thì chúng ta sẽ đi chi tiết với nhau. Trước khi video bắt đầu thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký để ủng hộ mình và đón xem nhiều video tiếp theo trong thời gian tới nhé. Nào, chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Mình sẽ đi chi tiết. Chờ người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ, tình trong dĩ vãng nhạt nhòa. Vào một trăng đó, nàng từ phương xa về như giấc mơ. Tình đầu gặp gỡ rồi trần đời còn nhớ, tình tha thiết đắm say. Ánh mắt ngây thơ như du hồn, dù áo phong sương anh vui tình duyên. Rồi, các bạn đi cùng mình nhé. Chờ người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ, có hai nốt luyến. Chờ người tình lỡ, mở miệng ngang một chút các bạn nhé, nhưng mà nhỏ thôi. Chờ người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ, ở đây có dấu phẩy, tuy nhiên là chúng ta sẽ đi cả một hơi, cả một hơi một câu này luôn. Sau chữ lỡ thì chúng ta sẽ có thể ngắt âm thanh một khoảnh khắc thôi, chứ không phải là ngắt hơi thở các bạn nhé. Chờ người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ nha, làm lại nào. Chờ người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ, tình trong dĩ vãng nhạt nhòa. Mình thì đến đây mình mới lấy hơi các bạn nhé. Tình trong dĩ vãng, vãng luyến lên nào. Tình trong dĩ vãng, cuối cái chữ vãng là chữ ngờ thì chúng ta phải khép nó lên cái âm mũi. Tình trong dĩ vãng, mình hơi luyến một tí. Tình trong dĩ vãng, mình luyến như vậy cho hay hơn. Tình trong dĩ vãng nhạt nhòa, cũng như vậy, nhạt nhòa nó chúng ta có thể ngắt ra, nó là cái âm thanh, nó không phải là nhạt nhòa, nó không phải nhanh như vậy nhé. Tình trong dĩ vãng nhạt nhòa, nó là với sự tiếc nuối các bạn nha. Nào, làm lại từ đầu cùng mình hai câu này. 2, 1. Chờ người tình lỡ là tình đầu tình rực rỡ, tình trong dĩ vãng nhạt nhòa. Vào mùa trăng đó, vào mùa trăng đó, đó chúng ta mới luyến lên. Vào mùa trăng đó, có dấu phẩy chỗ này thì lấy hơi. Vào mùa trăng đó, nàng từ phương xa về như giấc mơ, về như giấc mơ. Vào mùa trăng đó, nàng từ phương xa, chỗ này thì mọi người hay bị lệch cao độ nhé. Vào mùa trăng đó, nàng từ phương xa, tăng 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 tăng, nàng từ phương xa về, xa chúng ta đổ xuống rồi. Nàng từ phương xa về như giấc mơ, nhưng mà thật nhanh, chữ giấc thì chúng ta đóng ở cuối chữ giấc lên mũi. Giấc mơ, chứ không phải là các bạn nha. Giấc mở ngang môi, không đóng môi, chứ không phải là là thành chữ mất nha. Vào mùa trăng đó, nàng từ phương xa về như giấc mơ, ngân và dung ở cuối. Vào mùa trăng đó, nàng từ phương xa về như giấc mơ. Rồi, tiếp nào. Tình đầu gặp gỡ, đoạn này thì giống đoạn câu đầu tiên thôi. Tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời còn nhớ, tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời, nhanh hơn, rồi trọn đời còn nhớ. Tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời còn nhớ, gỡ nhớ, mở ngang. Tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời còn nhớ, tình tha thiết đắm say, tình tha thiết đắm say, năm nốt luôn. Tình tha thiết đắm say, và thật nhanh và nhỏ nhỏ thôi các bạn nha. Tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời còn nhớ, tình tha thiết đắm say. Đổi chữ y và ngân dung. Tiếp nào. Ánh mắt ngây thơ như du hồn. Trong này thì nó ghi là như, nhưng mà hình như là mình nghe đâu đó có cả chữ nhưng đấy. Các bạn có thể nghe kỹ lại là như hay nhưng nhá, nhưng cao độ thì giống nhau.
Ánh mắt ngây thơ, ánh mắt ngây thơ như du hồn. Ánh mắt ngây thơ như du hồn. Ánh mắt ngây thơ, hát thẳng thôi. Ánh mắt ngây thơ như du hồn. Dù áo phong sương anh vội, dù áo phong sương anh vội tình duyên. Dù áo phong sương anh vội, hơi đổi chỗ anh vội tình duyên. Duyên thì ta luyến lên và đóng vào chữ N. Nào, ánh mắt ngây thơ như du hồn, dù áo phong sương anh vội tình duyên. Đó, mình làm lại từ cái đoạn tình đầu gặp gỡ, các bạn đi cùng mình nhá. 2, 1. Tình đầu gặp gỡ rồi con nào xin lỗi à, tình đầu gặp gỡ rồi trọn đời còn nhớ tình ta thiết đắm say. Ánh mắt ngây thơ như du hồn, dù áo phong sương anh vội tình duyên. Đó, đóng với chị N. Tiếp theo. Lúc đám đuôi anh cho rằng tình ta như ánh trăng rằm. Lúc đám đuôi anh cho rằng tình ta như ánh trăng rằm. Đó, nhanh nào. Lúc đắm đuôi anh cho rằng tình ta như ánh trăng rằm. Lúc đắm đuôi hát thẳng anh cho, lúc đắm đuôi anh cho rằng, lúc đắm đuôi anh cho rằng tình hát thẳng thôi. Ta như anh luôn lên ánh trăng rằm. À, chữ trăng luyến vừa rồi. Ánh trăng rằm, không luyến luôn. Ánh trăng rằm, rằm hát nhỏ âm lượng và đóng với chữ M ngân dung ở cuối. Lúc đắm đuôi anh cho rằng tình ta như ánh trăng rằm. Lấy hơi. Chưa đâu biết dòng đời nhiều cơn sóng phũ phàng. Chưa đâu biết dòng đời, chưa đâu biết dòng đời nhiều cơn sóng phũ phàng. Lưỡi lên. Chưa đâu biết dòng đời, hát thẳng. Chưa đâu biết dòng đời nhiều cơn sóng phũ phàng. Phũ mới luyện, sóng không luyện. Phũ phàng. Chưa đâu biết dòng đời, chưa đâu biết. Lại nào. Chưa đâu biết dòng đời nhiều cơn sóng phũ phàng. Cho lứa đôi chia phôi đời chờ, cho lứa đôi chia phôi, cho lứa đôi chia phôi đời chờ cho nhau mãi thương nhớ. Có hai cách hát, cách đầu tiên là chúng ta sử dụng head voice ở đoạn này, nhớ chữ nhớ. Cho lứa đôi chia phôi đời chờ, cho lứa đôi chia phôi đời chờ cho nhau mãi thương nhớ. Và cách thứ hai là chúng ta hát thẳng to nha. Lần hai thì chúng ta dùng giọng to thì hay hơn. Cho lứa đôi chia phôi đời chờ cho nhau mãi thương nhớ nhớ nhớ. Mở ngay ra. Cho lứa đôi chia phôi đời chờ cho nhau mãi thương nhớ. Cho đến nay em thuyền đã sang bờ. Cho đến nay em thuyền đã lướt lên. Cho đến nay em thuyền đã sang bờ. Sáng bờ, cho đến nay em thuyền đã sáng bờ. Đã lướt lên, sang lướt lên, bờ hát thẳng xuống. Cho đến nay em thuyền đã sáng bờ. Rồi, mình đệm, xong các bạn đi cùng mình câu từ cho lứa đôi nhá. Cho lứa đôi chia phôi, 2, 1. Cho lứa đôi chia phôi đời chờ cho nhau mãi thương nhớ. Cho đến nay em thuyền đã sáng bờ. Rồi bây giờ mình sẽ đệm cái điệp khúc. Mình thỉnh thoảng mình chim mồi một hai câu thôi các bạn nhé. Sau các bạn đi cả cho mình nhé. Bài này thì ngắn thôi, không khó. Nào. Lúc đắm đuôi 2, 1. Lúc đắm đuôi anh cho rằng tình ta như ánh trăng rằm. Dễ, ngắn, bài này ngắn, dễ các bạn nhé. Thì vừa rồi chúng ta đã cùng với nhau tập luyện xong ca khúc Dĩ Vãng Nhạt Nhòa. Hy vọng với những cái hướng dẫn vừa rồi thì các bạn có thể hát tốt hơn ca khúc này. Trước khi video kết thúc thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký, những lượt chia sẻ và hãy comment những ca khúc các bạn yêu thích ở phía dưới. Chúng ta sẽ tập với nhau nhiều hơn trong thời gian tới nhé. Và tất cả các khóa học offline, online thì mình để ở dưới đường link phía dưới. Các bạn có thể nhắn tin qua fanpage và qua Zalo trực tiếp với mình. Mình sẽ có thể nghe giọng, hỗ trợ các bạn, tư vấn. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau nhiều hơn trong thời gian tới. Xin chào và hẹn gặp lại.